Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món salad gà nướng. Món salad hiện đại với thịt gà nướng, rau xà lách và sốt dressing tùy chọn. Cách làm: nguyên liệu: thịt gà 400g, xà lách một bó lớn, cà chua bi 100g cắt đôi, dưa chuột một quả, thái lát hoặc thái hạt lựu, hành tây 1/4 củ, thái lát mỏng, gia vị ướp gà, muối, tiêu, bột tỏi, paprika tùy chọn, dầu ô liu 2 muỗng canh, sốt dressing. Các bước thực hiện: ướp và nướng gà. Rửa sạch thịt gà, để ráo. Nếu dùng ức gà dày, có thể thái đôi theo chiều ngang để miếng thịt mỏng hơn. Dễ chín đều, trộn thịt gà với 1 muỗng canh dầu ô liu, muối, tiêu và các loại gia vị khô, bột tỏi, paprika. Ướp ít nhất 15 phút, làm nóng nồi chiên không dầu. Đặt gà lên nướng mỗi mặt 6 phút, tùy độ dày, cho đến khi gà chín hoàn toàn và có màu vàng đẹp. Gắp gà ra khỏi bếp, để nghỉ 5 phút rồi thái lát hoặc xé miếng vừa ăn. Xà lách và các loại rau củ khác rửa sạch, để ráo nước hoàn toàn. Xà lách xé miếng vừa ăn, cà chua bi cắt đôi, dưa chuột thái lát, cho tất cả rau củ vào tô lớn, giữ trong tủ lạnh cho giòn, pha sốt dressing. Sốt mayonnaise với chanh tỏi, 2 muỗng canh mayonnaise, 1 muỗng canh sữa chua không đường, 1 muỗng canh nước cốt chanh, 1/2 tép tỏi băm nhỏ, muối, tiêu. Trộn đều, trình bày và thưởng thức. Cho rau củ ra đĩa, xếp gà nướng đã thái lát lên trên. Rưới sốt dressing lên salad. Trang trí thêm bằng các loại hạt, hạnh nhân lát, hạt óc chó, hoặc phô mai parmesan bào, tùy chọn. Thưởng thức ngay khi gà còn hơi ấm và rau còn giòn. Những điều lưu ý: sau khi nướng, bắt buộc phải để gà nghỉ 5-10 phút trước khi thái. Việc này giúp nước ngọt trong thịt tái phân bổ đều, giữ cho miếng gà mềm và mọng nước. Khô rau củ cần được thấm khô hoàn toàn trước khi trộn. Nếu còn nước sốt sẽ bị loãng và không bám đều vào rau, làm giảm hương vị. Thời điểm rưới sốt: chỉ rưới sốt dressing ngay trước khi ăn và trộn nhẹ. Nếu rưới sớm, độ chua, mặn của sốt sẽ làm rau xà lách bị héo và mềm nhũn. Lưu ý với sốt dressing, tùy thuộc vào loại sốt bạn chọn, lượng calo sẽ khác nhau. Sốt dầu giấm, vinaigrette thường là lựa chọn ít béo và lành mạnh hơn. Thêm màu sắc: để món salad hấp dẫn hơn, hãy thêm các nguyên liệu có màu sắc như ớt chuông vàng, đỏ, cải tím hoặc bắp cải tím thái sợi. Salad gà nướng là lựa chọn hoàn hảo cho những ai yêu thích ẩm thực lành mạnh và tiện lợi. Món ăn này là sự kết hợp tinh tế giữa thịt gà nướng thơm lừng, chín tới, vị ngọt tự nhiên và mọng nước, cùng với các loại rau xà lách tươi giòn, thường là xà lách romaine, xà lách lolo, dưa chuột, cà chua bi và các loại rau củ khác. Linh hồn của món salad là phần sốt dressing, với nhiều biến thể từ sốt dầu giấm nhẹ nhàng đến sốt cây sa béo ngậy, giúp món ăn không chỉ ngon miệng mà còn giàu dinh dưỡng. Đây là một bữa ăn hoàn chỉnh, lý tưởng cho những ngày cần năng lượng nhưng vẫn muốn giữ dáng. Xin chân thành cảm ơn sự ủng hộ của các bạn. Đừng quên đón xem những video sắp tới để biết thêm nhiều món ăn mới nhé!